hiện tại là Golden Farm đã có một cái buổi workshop tại trường cao đẳng FPT để có thể là trao đổi về nhãn hàng Golden Farm và mang đến những lợi ích tiêu dùng từ những sản phẩm từ công ty. Hy vọng là sau cái chuỗi chương trình này thì sẽ mang được nhiều lợi ích hơn và nhiều ứng dụng hơn từ Golden Farm đến tất cả các bạn sinh viên và khách hàng trên toàn Việt Nam.